Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đến với Thế giới lọc nước. Như các bạn đã biết, đó là hiện nay có khá là nhiều khách hàng chúng ta gặp cái sự bối rối khi mà chúng ta muốn tìm hiểu về cái dòng sản phẩm sử dụng công nghệ điện giải ion kiềm. Thì ngày hôm nay Sáng sẽ cùng với tất cả các bạn chúng ta cùng nhau tìm hiểu về dòng sản phẩm máy tạo nước Pi của Bantech Hàn Quốc, là ông vua trong các cái dòng sản phẩm điện giải ion kiềm. Trước hết chúng ta phải nhắc đến Bantech. Họ là một trong những nhà cung cấp hàng đầu ở trên thế giới hiện nay về cái công nghệ điện giải ion kiềm. Tại sao chúng ta lại nói là Bantech là một hãng hàng đầu trên thế giới hiện nay về công nghệ điện giải, và cứ nhắc đến điện giải ion kiềm là chúng ta phải nhắc đến Bantech Hàn Quốc? Bởi vì họ đã có bề dày lịch sử là 36 năm nghiên cứu và phát triển công nghệ này. Và đây cũng là lý do tại sao họ đang là hãng có nhiều cái bằng phát minh sáng chế nhất, với hơn 200 bằng phát minh sáng chế trong lĩnh vực điện giải ion kiềm. Và họ cũng có nhiều modem trên thế giới nhất với hơn 20 modem. Và Thế giới lọc nước có nhập về Việt Nam đó là 6 modem phù hợp với nguồn nước, phù hợp với điều kiện kinh tế ở tại Việt Nam. Và chỉ với 6 modem thôi thì hiện nay Bantech cũng đang là hãng có nhiều modem nhất ở tại Việt Nam các anh chị nhé. Và sau đây chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về 5 điểm nổi trội của dòng sản phẩm máy tạo nước Pi. Đầu tiên chúng ta phải nhắc đến đó chính là máy tạo nước Pi là hãng duy nhất hiện nay ở trên thế giới được FDA, là Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ, chứng nhận là thiết bị y tế loại 1 để sử dụng ở trong gia đình. Và với điều này thì tất cả các anh chị chúng ta hoàn toàn có thể tự kiểm chứng được bằng việc là chúng ta lên trực tiếp trang chủ của FDA, tức là fda.gov, tức là gov là viết tắt của government. Và sau đó chúng ta vào, chúng ta tìm kiếm, chúng ta search Bantech và chúng ta sẽ thấy là Bantech là hãng duy nhất hiện nay trên thế giới trong lĩnh vực lọc nước được chứng nhận là thiết bị y tế loại 1 để sử dụng ở trong gia đình. Và từ cái điều này chúng ta có thể thấy là cái tiêu chuẩn của dòng sản phẩm máy tạo nước Pi nó vô cùng cao. Các anh chị, đó chính là cái điểm đầu tiên. Thứ hai, nhắc đến công nghệ điện giải là chúng ta phải nhắc đến bộ phận vô cùng quan trọng, đó chính là bộ phận bản cực điện giải. Thì với bản cực điện giải của máy tạo nước Pi của Bantech Hàn Quốc được cấu tạo từ titanium và platinum, tức là từ titan và vàng trắng. Và với cấu tạo nguyên tấm liền khối thì bản cực điện giải của máy tạo nước Pi nó sẽ có cái khả năng điện giải mạnh nhất hiện nay. Và thứ hai nữa đó là tuổi thọ của nó rất là lớn. Tiếp theo như các anh chị đã biết, đó là công nghệ điện giải ion kiềm thì rất tốt. Tuy nhiên nó lại có một cái nhược điểm, đó chính là bởi vì nước nó giàu khoáng, thế nên là các cái bản cực điện giải nó rất là dễ, nó bị bám những cái cáu cặn ở trên đó. Và làm thế nào để chúng ta loại bỏ được những cái cáu cặn của bản cực điện giải? Thì đó chính là chúng ta phải nhắc đến một công nghệ tiếp theo, đó chính là công nghệ sục rửa. Thì hiện nay trên thế giới hiện nay có khoảng 4 đời công nghệ sục rửa bản cực. Đời đầu tiên đó chính là chúng ta sục rửa thủ công, tức là nếu mà khi nào chúng ta sục rửa thì chúng ta phải bấm nút nó mới sục rửa. Và tất nhiên cái việc sục rửa bằng thủ công nó là một công nghệ nó rất là lạc hậu rồi. Bởi một lý do đó chính là nó quá phụ thuộc vào cái việc là các anh chị chúng ta phải nhớ đến thời điểm chúng ta sục rửa. Và nếu mà các anh chị chúng ta quên, khách hàng chúng ta quên thì cái máy đấy nó sẽ mãi mãi nó sẽ không sục rửa. Tiếp theo đến đời thứ hai đó chính là chúng ta sục rửa bằng axit. Thì cái việc sử dụng axit để sục rửa là một cái điều mà chúng ta nên tránh, bởi một lý do tại sao, đó chính là nếu mà sục rửa bằng axit mà sau đó chúng ta không làm sạch cái axit đó, chúng ta không rửa sạch cái axit đó thì cái bản cực của chúng ta nó sẽ bị dính axit, và cái nước chúng ta uống vào nó cũng sẽ dính axit ở trên đó, và điều này nó là một điều vô cùng nguy hại. Đến đời sục rửa tiếp theo đó chính là sục rửa đảo chiều. Thì về cơ bản cái việc sục rửa đảo chiều này tức là chúng ta dùng tia nước chúng ta bắn vào từ các chiều để làm sạch cái bản cực. Thì giống như cái việc là khi mà các anh chị chúng ta muốn làm sạch cái răng chúng ta ấy, thì cái việc sục rửa đảo chiều này nó giống như là các anh chị chúng ta xúc miệng, đúng không ạ? Tất nhiên thì nó vẫn có một cái tác dụng nhất định, tuy nhiên thì nó không hoàn toàn nó làm sạch cái bản cực được. Đó chính là tiếp theo. Còn với công nghệ sục rửa của máy tạo nước Pi của Bantech Hàn Quốc thì được tích hợp công nghệ tân tiến nhất hiện nay, đó chính là công nghệ sục rửa tự động bằng sóng âm đa chiều. Tức là chúng ta sẽ dùng cái sóng âm chúng ta bắn vào từ nhiều chiều khác nhau, và nó sẽ loại bỏ toàn bộ những cái cáu cặn ở trên bề mặt bản cực. Và đây cũng chính là lý do tại sao mà bộ phận bản cực của máy tạo nước Pi có tuổi thọ rất lớn các anh chị nhé. Và đó chính là cái điểm tiếp theo nói về công nghệ sục rửa. Và một cái điểm nữa, điểm thứ tư đó chính là chúng ta không nhắc đến cái việc là toàn bộ các dòng sản phẩm máy tạo nước Pi của Bantech Hàn Quốc đều được niêm yết giá các anh chị nhé, đều được niêm yết giá trên toàn quốc, tức là bán một cái mức giá niêm yết. Hiện nay có rất nhiều hãng, các anh chị có thể lên trên Google các anh chị search, có rất nhiều hãng mà nó sẽ có rất nhiều những cái mức giá khác nhau, có thể dao động rất lớn từ vài chục triệu đến 100 triệu trong cùng một model sản phẩm. Thì tại sao lại có sự khác biệt như vậy? Bởi vì rất nhiều các hãng hiện nay đó là có rất nhiều các cái dòng sản phẩm trôi nổi, những cái dòng sản phẩm nhiều nguồn gốc xuất xứ khác nhau, chất lượng khác nhau, và thậm chí là có những hàng đã qua sử dụng. Thế nên là nó có một cái sự rất là hỗn loạn về giá. Và đây cũng chính là một cái điểm mà khách hàng thực sự
nếu bản thân là vai trò một khách hàng thì vô cùng hoang mang, không hiểu là cái sản phẩm mình mua với cái mức giá như vậy nó đã là cái mức giá phù hợp nhất hay chưa, đúng không ạ? Trong khi đó thì toàn bộ các dòng sản phẩm máy tạo nước bi của Baltech Hàn Quốc đều là mức giá được niêm yết ở trên toàn quốc. Và cuối cùng, điểm thứ 5 chúng ta không thể không nhắc đến đó chính là về cái chế độ bảo hành bảo trì chính hãng. Baltech Hàn Quốc hiện nay đang có chế độ bảo hành bảo trì chính hãng ở tại Việt Nam, và hiện nay Thế Giới Lọc Nước đang là đại diện của Baltech ở tại Việt Nam. Ban lãnh đạo công ty cũng là những người đã có rất nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực lọc nước, đã có 13 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực lọc nước, và Thế Giới Lọc Nước cũng vậy, đã có bề dày lịch sử rất lớn, từ năm 2009 đến nay cũng đã có 13 năm kinh doanh và phát triển cái công nghệ lọc nước này. Và thực sự là với cái việc là cái hàng lọc nước ở Việt Nam nó khá là non trẻ, thế nên các anh chị có thể hình dung là ở Việt Nam nói chung là khoảng tầm đâu đó những năm 2004-05 thì bắt đầu có những cái dòng sản phẩm máy lọc nước ở xách tay về Việt Nam. Thì với cái việc được thành lập từ 2009, tức là đến nay chúng tôi cũng đã có 13 năm kinh nghiệm kinh doanh và nhập những cái dòng sản phẩm máy lọc nước hàng đầu trên thế giới về tại Việt Nam. Và chính vì cái bề dày lịch sử như vậy, thế nên là đội ngũ kỹ thuật của Thế Giới Lọc Nước có rất nhiều năm kinh nghiệm, có rất nhiều những cái kiến thức, có rất nhiều những cái kỹ năng, đúng không ạ? Và có rất nhiều những cái kinh nghiệm trong cái việc bảo hành bảo trì các cái dòng sản phẩm này. Và đó là lý do tại sao mà khách hàng luôn luôn yên tâm khi mà sử dụng cái dịch vụ bảo hành của Baltech ở tại Việt Nam. Và vừa rồi thì Sáng đã cùng với tất cả các anh chị chúng ta cùng nhau tìm hiểu về 5 điểm nổi trội của dòng sản phẩm máy tạo nước pi của Baltech Hàn Quốc. Và chúc cho tất cả các anh chị chúng ta có một ngày làm việc thật là nhiều năng lượng, thật là nhiều may mắn và thật là nhiều niềm vui các anh chị nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị ở những video tiếp theo.